Gia đình không chỉ đơn thuần là tổ ấm của mỗi con người, nơi chúng ta sẽ tìm về sau những giờ làm việc học tập căng thẳng, mà nó còn là nơi nuôi dưỡng, hình thành và góp phần phát triển nhân cách của con người. Và chủ đề gia đình cũng là một trong những yếu tố cực kỳ cần thiết trong việc phát triển tính cách của các nhân vật trong trò chơi điện tử. Không ai tự nhiên vừa sinh ra đã trở thành bựa nhân như kiểu Anatoly Cherenko trong Red Alert 3. Hay nhìn mặt đã muốn đấm như gã Adoring fan của Oblivion. Mỗi cá nhân đều có một bối cảnh nhất định để xây dựng nên những tình huống oái âm, đồng thời dẫn dắt game thủ đến với vô vàn những câu chuyện ly kỳ, hấp dẫn. Và dĩ nhiên, gia đình là phần không thể thiếu để giải thích cho lý do vì sao cái thằng cha này lại trở nên khó ưa như vậy. Và để chào mừng Ngày Gia đình Việt Nam ngày 28 tháng 6 năm 2021, Mọt Tươi đã tổng hợp một vài kiểu gia đình cực phẩm, có một chút xíu sự kỳ quặc mà ít nhiều gì anh em cũng đã có cơ hội được gặp trong thế giới game, hoặc thậm chí là cả bên ngoài đời thật. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu nha! Tín ngưỡng là điều tốt, nhưng cuồng tín thì không. Chúng ta bắt đầu với gia đình nhà Kenway trong hai phần Assassin's Creed 3 và cả Assassin's Creed Black Flag. Có thể nói rằng đây là một trong những gia đình khiến cho người hâm mộ của dòng game sát thủ phải nuối tiếc bởi những câu chuyện chẳng có ai có thể ngờ tới được. Nhà Kenway, hay đối với game thủ thì thú vị nhất là Edward Kenway, là nhân vật chính của Black Flag. Gã được xem là nhân vật rất là quan trọng trong cái cuộc chiến trường kỳ giữa hội sát thủ và hội Templar xuyên suốt thời kỳ hoàng kim của cướp biển từ năm 1650 đến năm 1730 và cuộc chiến 7 năm từ năm 1756 đến năm 1763 giữa Liên minh Vương quốc Anh với Liên minh Vương quốc Sachsen cùng với Pháp, Áo, Nga, Thụy Điển, và cuối cùng là cách mạng Mỹ từ năm 1775 đến năm 1783. Riêng về bản thân của Edward thì đây là một trong những nhân vật vô cùng nổi tiếng của dòng game Assassin's Creed, nên tôi sẽ không nói quá nhiều về cái ông này nữa. Hầu hết chúng ta đều biết được vì ước mơ đổi đời của mình cũng như muốn mang đến cho người vợ một cuộc sống xa hoa phú quý, nên y đã dứt áo ra đi và quyết tâm làm giàu bằng cách trở thành thủy thủ đoàn của một con tàu tư nhân làm việc cho chính phủ, để rồi định mệnh bất ngờ đưa chân gã đến với hội sát thủ và trở thành Master Assassin, bậc thầy sát thủ. Và mãi về sau, khi tất cả những sự kiện của Black Flag đã kết thúc, Edward quay trở lại nước Anh và cưới một người phụ nữ tên là Tessa Stephenson Oakley. Và sau đó họ sinh ra một bé trai kháu khỉnh tên là Hayden Kenway. Nghe quen quen không? Đúng rồi, cái thanh niên này có màn đóng vai chính ngắn ngủi ở phần dẫn nhập của Assassin's Creed 3 đó. Hayden cũng chính là thành viên của hội Templar và luôn muốn tìm cách để xóa sổ các hội Assassins. Mà tại sao ư? Nói chung thì cái câu chuyện này nó khá là dài dòng, nhưng mà tóm lại thì nó sẽ gói gọn như vậy. Kể từ khi sinh ra, Hayden đã được chính tay Edward dạy dỗ và nuôi nấng rất kỹ càng, với hy vọng rằng một ngày nào đó đứa trẻ sẽ trở thành một trong những thành viên sáng giá nhất của hội sát thủ và sẽ tiếp tục chiến đấu vì chính nghĩa theo góc nhìn của hội. Tuy nhiên, chính bản thân Edward lại là một người cha vô cùng nghiêm khắc, thường cấm cản cậu con trai của mình giao du với những đứa trẻ hàng xóm, nhưng mà Hayden lại không hề cảm thấy ghét bỏ mà cực kỳ tôn trọng và yêu thương cha mình. Bằng chứng là mãi cho đến năm lên 8 tuổi, lúc này cậu bé chưa biết sự tồn tại của hội Assassins. Sau khi Edward bị ám sát bởi hội Templar, Hayden đã rút kiếm ra và giết chết tên sát nhân. Tuy nhiên sau đó, cậu lại được kẻ chủ mưu của cuộc tấn công nhận nuôi, và tên này đã gieo vào đầu óc của cậu những tư tưởng rất là cực đoan, và dần dần Hayden trở thành một trong những thành viên nguy hiểm nhất của hội Templar tại Vương quốc Anh. Vốn chưa có cơ hội được tiếp xúc với tính điều của Assassin, lại bị quán xuyến cái tư tưởng cực đoan liên tục. Giờ đây tất cả các thành viên của hội sát thủ đều là kẻ thù không đội trời chung trong mắt cậu. Sau khi đặt chân đến tầng thế giới, trong khi thực hiện nhiệm vụ, Hayden đã phát sinh quan hệ thể xác với một người phụ nữ da đỏ mạnh mẽ và thông minh, và vô tình tạo ra sản phẩm mang số hiệu Ranakiton, tức Connor Kenway, mà không hề hay biết. Và về phần nào, Connor từ nhỏ cũng đã nung nấu mối thù với Templar vì cho rằng Charles Lee đã đốt làng nhằm tìm kiếm một ngôi đền của nền văn minh thứ nhất. Thực tế đây chỉ là một vụ hiểu lầm, nhưng cuối cùng thì Kenny Thiel đã chết trong vụ hỏa hoạn, khiến cho Connor khi đã trưởng thành quyết định sẽ gia nhập hội sát thủ để bảo vệ ngôi làng và những người thân yêu nhất của mình. Đến khi Hayden phát hiện được Connor chính là máu mủ ruột thịt của mình, gã đã lén theo dõi mọi hành tung của cậu con trai. Dù cho lúc này hắn đã thấy rất tự hào khi thấy Connor trở thành một chiến binh dũng mãnh, sẵn sàng xả thân để cứu giúp những người vô tội, nhưng cũng bởi vì tín ngưỡng và sự tự do của cả hai cha con hoàn toàn khác biệt, nên cả hai cha con đã không thể cùng nhau đồng hành trên cùng một con đường. Đó là một sự nuối tiếc khi trong quá trình hợp tác, họ tỏ ra vô cùng ăn ý khi người này gần như hiểu rõ phương thức hành động của người kia dù chưa từng tập luyện với nhau ngày nào. Thậm chí khi xung đột vì lý tưởng lên đến đỉnh điểm và không thể dung hòa, vì tín ngưỡng mà Hayden đã sẵn sàng xuống tay giết Connor để bảo vệ cho những kế hoạch của hội được an toàn. Để rồi cuối cùng hắn đã chết dưới lưỡi dao sát thủ của chính cậu con trai. Nói chung là gia môn bất hạnh gia chủ bất lực.
Ông nội thì làm sát thủ chiến đấu vì tự do và chính nghĩa, đẻ ra đứa con trai tưởng chừng nối nghiệp thì ai ngờ nó lại đi làm Templar, và đã vậy còn sinh ra thêm đứa cháu quay ngược lại với cội nguồn, phải tự tay kết liễu với ông già của mình. Đúng là đời. Thế mà nói có tín ngưỡng là tốt, vì có tín ngưỡng người ta mới có cơ sở và động lực để hướng thiện, nhưng mà một khi đã tôn thờ tín ngưỡng đến mức trở thành cuồng tín thì nhiều hành vi rất khó lý giải và chấp nhận sẽ xuất hiện. Và gần đây các bạn có nhớ cái hội truyền thánh dịch vật gì đó không? Trời ơi, cũng là một trong những tác hại của việc cuồng tín đấy. Thay vì yêu thương, họ trao nhau nắm đấm và nhiều vũ khí khác. Nhắc đến hai anh em song sinh của nhà Sparta, Virgil và Dante, thì Mộc tôi lại nhớ về mấy cái ông anh của mình cùng với mấy đứa em ruột của mấy ổng. Suốt ngày cứ như chó với mèo, không cãi nhau thì đánh nhau, và y hệt hai thanh niên ở trong game Devil May Cry. Và tất nhiên trừ đi cái khoản biến hình thành quỷ form để gia tăng thêm sức mạnh và cầm kiếm xiên nhau ra mà thôi. Cơ bản thì cả Dante và Virgil đều là con lai khi có mẹ là bà Eva, một người phụ nữ bình thường nhưng mà xinh đẹp tuyệt trần, và kỵ sĩ quỷ huyền thoại Sparta. Và nếu từng xem Inuyasha thì bạn biết rồi đó, mấy thằng con lai nó được búp kinh khủng khiếp tới cỡ nào. Thế nên hai ông thần song sinh của nhà Sparta đều sở hữu các loại năng lực dị thường kinh khủng khiếp, và như một lẽ tất nhiên của mọi cuốn sách, bộ phim hay trò chơi hành động nào đó, lý tưởng của hai anh em song sinh này kiểu gì cũng hoàn toàn trái ngược nhau. Dante thì theo kiểu old school, tức là nguyện bảo vệ thế giới loài người, dù nếu muốn anh có thể thống trị nó cái một. Còn thằng anh Virgil thì bị kịch bản cho tẩy não vì nhiều lý do nên rất muốn được thừa hưởng tất cả những sức mạnh bóng tối đến từ vương quốc quỷ của cha mình. Điều này đã phần nào tạo ra sự bất đồng giữa hai bên, và đúng như câu nói, cha mẹ sinh con trời sinh tính, những mâu thuẫn cá nhân không thể nào giải hòa được lại tiếp tục tạo ra hiềm khích, để rồi căng thẳng dâng cao và cuối cùng là dẫn đến những trận đánh nhau, chém giết lẫn nhau. Tôi cảm thấy cái kịch bản này nó khá là sầm lông khi mà mô tả Virgil là kẻ chối bỏ nhân tính trong con người anh và đi theo những di sản quỷ quyệt mà cha anh đã để lại. Ok, vậy thì theo lý thuyết, ông anh ác quỷ đầu bạc này phải là kẻ bất chấp thủ đoạn, cậy bà nhân tính vì là quỷ mà. Làm cái gì có cái gọi là chơi đẹp hay là phong độ nữa chứ, đúng không? Và chỉ cần đạt được đến mục đích thì có cái nịt á, anh cũng bán nốt. Nhưng rõ ràng trong nhiều trường hợp khi mà Dante bị thương nặng, ta có thể thấy anh đầu bạc Virgil thường không chủ động tấn công chú em mà chỉ đứng phòng thủ rồi nói nhảm, sau đó thua cuộc như một cái lẽ tất yếu là kẻ xấu sẽ bị trừng trị, hay thâm thúy hơn là phản diện chết vì nói nhiều. Lúc này ta cần nói thêm một chút về mối quan hệ giữa hai anh em với Sparta. Tuy rằng ông bố của gia đình này được mệnh danh là một con quỷ dũng mãnh, nhưng đối với người đời và ngay cả gia đình mình thì ông là một hiệp sĩ kiên cường bất khuất, nguyện hy sinh thân mình để chiến đấu vì chính nghĩa. Không những vậy, Sparta từng một tay chống lại và tiêu diệt đoàn đế Mundus, còn gọi là hoàng tử bóng đêm, kẻ cai trị của vương quốc quỷ, cùng cả binh đoàn của hắn. Và như đã biết ở trên, Virgil sẵn sàng tiếp bức cha mình để có cơ hội sở hữu sức mạnh quỷ dữ, nên chính bản thân thanh niên này tất nhiên cũng sẽ rất tôn trọng và noi theo những chiến công mà người cha đã để lại. Nhưng riêng đối với Dante thì mọi chuyện lại không hề đơn giản như vậy. Sau khi mẹ Eva bị quỷ dữ tấn công và cướp đi mạng sống, Dante rất ít khi nào chủ động kể về cha mình. Anh căm ghét cái danh xưng hào nhoáng hiệp sĩ bóng đêm vì cho rằng theo một nghĩa nào đó, ông ta đã không màng đến sự an nguy của gia đình và để mặc cho người vợ thân yêu bị giết chết. Bằng chứng cho thấy ngay trong lần chạm trán đầu tiên với anh trai Virgil, Dante đã chua chát thốt lên rằng không có người cha nào cả. Nhưng lời nói đầu môi nơi chót lưỡi đầu môi, càng đi sâu hơn vào cốt truyện của Devil May Cry, chúng ta sẽ càng thấy được thực chất trong lòng Dante không hề nghĩ như vậy. Thanh niên nhìn qua có vẻ phớt đời và bất cần mọi thứ này, vẫn có cảm giác được sự cô đơn và thậm chí là có chút mong ngóng về tình thân của cha mình. Và bằng chứng là trong trận tỷ thí võ công cuối cùng với người anh trai, bản DMC bao nhiêu tôi quên rồi. Người chơi có thể thấy rằng không chỉ riêng Virgil mà ngay cả Dante cũng rất là tự hào vì mang trong mình dòng máu và cả linh hồn của Sparta. Chưa kể đến việc Dante còn trêu rằng chí ít thì tính cách của Sparta không xấu như ngoại hình của ông. Ý nói ông là con quỷ gớm ghiếc. Suy cho cùng thì dù có ghét nhau, hận nhau thế nào đi chăng nữa, nhưng khi nhìn lại thì cả Dante và Virgil vẫn là anh em một nhà. Mà đã là anh em một nhà thì phải biết chăm sóc và giúp đỡ lẫn nhau trong lúc khó khăn. Và chỉ có như vậy mới trọn nghĩa của hai chữ gia đình. Bằng chứng cho thấy ở phân cảnh cuối của Devil May Cry 5, Dante và Virgil quyết định sẽ bỏ qua hiềm khích và cùng nhau kề vai sát cánh tiêu diệt các thế lực hắc ám để bảo vệ thế giới loài người. Gia đình rủ nhau đi ăn cướp và thân tới mức thân ngày nấy lò. Tiếp đến là một gia đình chuyên đi cướp bóc tương tự như đám cướp biển dùng Caribbean trong Assassin's Creed Black Flag. Đó chính là băng cướp Vandalin trong cả hai phần Red Dead Redemption và Red Dead Redemption 2, cùng với những tên thủ lĩnh khét tiếng như Dutch Vandalin, Jose Matthews và cuối cùng là Arthur Morgan, nhân vật chính của game. Thực tế gọi nhau là gia đình nhưng cái đám này hoàn toàn đâu có dây mơ rễ má gì với nhau đâu về huyết thống đó.
Và chủ yếu là huynh đệ tỷ muội kết nghĩa mà thôi, cao lắm là yêu đương linh tinh. Nguồn gốc của băng cướp này cũng khá là buồn cười. Vào khoảng giữa những năm 1870, Dutch gặp Hosey trên đường đến Chicago. Hosey lúc này định bày mưu tính kế để cướp Dutch, nhưng mà thanh niên này cũng chẳng ngờ được rằng Dutch cũng đang định cướp ngược lại mình. Và quá ấn tượng với những kỹ năng của đối thủ, cả hai nhanh chóng kết duyên và trở thành anh em kết nghĩa và thành lập băng cướp Vanderlyn. Dutch vì muốn cải tà quy chính và rũ bỏ cuộc đời phạm pháp của mình, nên gã đã thuyết phục Hosey trở thành một kiểu Robin Hood miền biển Tây, từ nay chỉ cướp của người giàu và chia cho người nghèo. Tất nhiên thì ai cũng biết chuyện đó sộc ke 100% rồi, vì ăn cướp là ăn cướp, éo nó nhiều, chứ làm gì có thể loại cướp của nhà giàu. Ủa rồi giàu ăn hết của nhà ông Dutch hay gì mà cứ đòi cướp nhà người ta, xài gần hết tiền rồi mới chia lại một ít cho đám khổ, cuối cùng gọi đó hành vi nghĩa hiệp. Trời. Về cơ bản thì gã này tự xem bản thân mình là một người có suy nghĩ mang tính cách mạng, và nếu thành công thì băng đảng của mình sẽ trở thành tấm gương sáng cho đám cướp đường nhỏ lẻ khác noi theo. Một thời gian sau, băng Vanderlyn bắt gặp một đứa trẻ 14 tuổi mồ côi cha mẹ tên là Arthur Morgan. Dutch và Hosey đã nuôi nấng và dạy cho đứa trẻ cách đọc, viết và thậm chí là cách sử dụng đủ các loại vũ khí súng ống để trở thành một trong những tay cowboy thiện xạ nhất của băng đảng. Nhiều năm trôi qua, gã thủ lĩnh Dutch đã chiêu mộ được rất nhiều cái thành viên tài năng gia nhập vào gia đình bé nhỏ nhưng mà cực chất của mình. Những người này bao gồm Micah Bell, một thanh niên bốc đồng và khó đoán, cũng đồng thời là một trong những tay súng cừ khôi nhất của hội. Tuy nhiên, không ít người hoài nghi về sự trung thành của hắn đối với Dutch. Chí ít thì Micah vẫn được mọi người xem là thành viên trong gia đình. Pearson là một đầu bếp của băng đảng với tiêu chí chăm lo cho các thành viên ăn no mặc ấm, và buồn thì cùng Arthur đi săn. Ông này nói chung là rất hài lòng với những gì mà Dutch đã và đang làm cho mọi người. Tiếp đến là Sean McGuire, một thanh niên thích chém gió về những cuộc chạm trán giữa băng Vanderlyn với kẻ thù. Dù cho chính bản thân gã này bị mù chữ và cũng ít có kinh nghiệm đọ súng nhất hội, thanh niên này rất thích đi chọc tức người khác, chẳng hạn như hay gọi anh Arthur là vua Arthur trong truyền thuyết của vua Arthur. Và không những vậy, Sean rất thích bầu bạn với Lenny, thành viên da màu duy nhất trong hội, bởi vì anh chàng này chịu dạy chữ cho mình. Ngoài ra, chúng ta còn có Sadie Adler, một cô gái rất trung thành với Dutch và Arthur. Tuy nhiên, cô còn là một người phụ nữ bất cần đời, đôi khi chẳng cần màng đến sự an toàn của đồng đội, và thậm chí là thường xuyên liều mạng khiến cho nhiều người gặp nguy hiểm. Dẫu vậy, Sadie vẫn rất là quan tâm đến tất cả các thành viên trong gia đình tội phạm của mình. Cô thường hỏi Arthur rằng bao giờ thì họ bắt đầu thực hiện phi vụ cướp của cửa hàng trong thị trấn. Điều này cho thấy Sadie rất muốn chứng minh với mọi người rằng cô cũng có thể trở thành trợ thủ đắc lực cho cả hội. Ngoài ra còn có các thành viên khác như là Javier Escula, George Smith, Uncle, ông chú, John Marston. Và tuy rằng mỗi người một tính, nhưng mà chắc chắn đa phần họ thì đều rất trung thành với Dutch cũng như băng Vanderlyn, bởi vì đối với tất cả mọi người, họ không xem Vanderlyn là một băng đảng tội phạm mà là một gia đình dành cho những kẻ sống ngoài vòng pháp luật. Họ quan tâm chăm sóc và động viên lẫn nhau, họ thoải mái chia sẻ tình cảm và quan điểm của mình, và thậm chí là cùng nhau thực hiện vô số những phi vụ cướp tiền ở khắp mọi nơi trên nước Mỹ. Nhưng rõ ràng thế giới tươi đẹp về Robin Hood mà Dutch vẽ ra mãi mãi chỉ là bức vẽ, bởi khi áp dụng vào thực tế thì nó xấu xí hơn rất nhiều và tàn khốc hơn rất nhiều. Các thành viên băng đảng Vanderlyn lớp chết, lớp thì ẩn dật, người hoàn lương mong sống cuộc đời bình phàm, kẻ thì vẫn tiếp tục trò chơi sinh tử khi dùng mạng để kiếm tiền. Chả biết Rockstar có chú ý về vấn đề này hay không, nhưng mà bản thân tôi sau khi trải nghiệm cái tựa game này, tôi đã rút ra cho mình bài học, đó là thượng bất chính hạ tất loạn. Bạn có thể hành động nhân danh mọi thứ cao đẹp, nhưng mà sơ tâm ban đầu phải đoan chính thì mới có quyền trông mong vào kết quả tốt. Còn đi ăn cướp mà vẫn mong được về hưu bình yên, có mà mơ. Sau này nếu mà rảnh thì nuôi cá và trồng thêm rau, đi ngủ sớm cho khỏe, vì trong mơ muốn gì cũng được hết. Gia đình quan trọng nhất vẫn là tình yêu thương. Bây giờ, chúng ta sẽ tiếp tục với nhà Ashford trong tựa game Resident Evil Code Veronica, cũng như đổi gió một tí sang một thứ gì đó bệnh hoạn nha. Và tất cả mọi thứ đều bắt đầu với tiến sĩ Alexander Ashford, bá tước đời thứ 6 của gia tộc, đồng thời cũng là một nhà di truyền học làm việc cho tập đoàn Umbrella. Bản thân ông này thực chất cũng chả có thành tựu gì nổi bật lắm, mãi cho đến khi ông quyết định sử dụng tế bào DNA của tổ tiên là nữ bá tước Veronica Ashford để tạo ra hai đứa trẻ song sinh là Alfred và Alexia. Tuy nhiên, trí thông minh của hai đứa trẻ này là cách xa nhau một trời một vực. Và kể từ khi được tạo ra, Alexia đã chứng minh cho tất cả mọi người thấy rằng mình là một thần đồng hoàn hảo, trên thông thiên văn dưới tường địa lý, và đặc biệt nhất là không tính nhẩm nhanh và chuẩn như Voyager. Thế nên khi mới 10 tuổi, cô bé đã nhanh chóng được chiêu mộ bởi tập đoàn Umbrella và trở thành trưởng nhóm nghiên cứu tại cơ sở Nam Cực. Trí tuệ thiên tài của Alexia chính là nguyên nhân làm cho William Birkin trở nên ganh tị, gián tiếp dẫn đến việc ông ta điên cuồng nghiên cứu G-Virus và gây ra thảm kịch ở thành phố Raccoon trong Resident Evil 2 và 3.
Tuy vậy do quá thông minh đi nên Alessia bị cô lập khỏi xã hội và chỉ thân thiết duy nhất với người em sinh đôi của mình là Alfred. Về phần Alfred, dù rằng được đánh giá là thông minh hơn người nhưng cũng chỉ là hơn người bình thường chút xíu thôi, chứ cậu bé còn lâu mới có thể đạt được tới cảnh giới tối cao, tam hoa tụ đỉnh, ngũ khí triều nguyên, đăng phong tháo cực như bà chị Alessia của mình. Chưa kể đến việc thanh niên này còn có xu hướng yêu chị mình một cách điên cuồng, và thậm chí có lúc còn bấn quá còn đi giả gái để trở thành chị của mình cho nó đạt được cực khoái. Trời ơi, đúng là kiểu gia đình không được bình thường cho lắm. Lại nói về ông già Alexander, thay vì tự hào với sự thành công của Alessia và Alfred thì ông này lại sợ hãi trước viễn cảnh một ngày nào đó cả thế giới sẽ biết được sự thật về cách mà hai đứa trẻ này đã được sinh ra. Thế là gã tiến sĩ quyết định sẽ giấu tất cả hồ sơ có liên quan đến cuộc thí nghiệm của mình vào một căn phòng bí mật tại cơ sở nghiên cứu Nam Cực. Hay lắm! Thằng cha nào viết kịch bản có lẽ đã phê pha hơi nhiều khi mà nghĩ rằng lão Alexander này sẽ giấu hồ sơ tuyệt mật tại nơi mà chính con gái thiên tài của mình đang làm việc. Chắc là con bé không để ý đâu hen. Kiểu như nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Còn âm mưu này thành hay bại thì kệ bà nó, kiểu gì thì nó cũng bị phanh phui thôi, để mà có chuyện kể tiếp chứ. Thì đúng là chả sao cả cho đến khi mọi chuyện đổ vỡ và Alfred phát hiện ra rằng cậu chỉ là một sản phẩm lỗi ngoài ý muốn của Alexander mà thôi. Cô chị song sinh lúc này đang mải mê làm việc nghiên cứu T. Veronica virus, một biến thể bậy bạ gì đó của progenitor virus, thì biết được chuyện, và thế là cả hai quyết định sẽ đi trả thù bằng cách giam và tiêm loại virus này vào cơ thể của cái ông già mình. Và thật không may thì Veronica cần thời gian thích ứng, có lẽ hàng thập kỷ trước khi vật chủ có thể sử dụng đầy đủ sức mạnh của nó. Nếu không có sự chuẩn bị từ trước thì sẽ đột biến thành một con quái vật tâm thần và khát máu. Thất vọng với kết quả này, hai chị em nhà Ashford đã nhốt ông ta vào một căn phòng bí mật ở căn cứ Nam Cực. Tất nhiên họ cũng chẳng đau buồn mấy cho Alexander đâu, thậm chí còn khinh bỉ rằng ngay cả khi trở thành vật thí nghiệm, ông ta vẫn là cái thứ đồ thất bại. Nói chung đây là một kiểu gia đình bệnh hoạn, mà nếu đã nói về độ bệnh hoạn thì chắc chắn gia đình Baker ở trong Resident Evil 7 Biohazard Nodor không có cửa. Bởi thực chất các thành viên của nhà Baker thực chất là bị lây nhiễm bởi một loại nấm biến dị, nấm mold, và có khả năng tẩy não và biến mọi người trở thành nô lệ của Evelyn, phản diện chính của phần Resident Evil 7. Còn mấy thanh niên nhà Ashford thì đã bệnh sẵn từ lúc mới đẻ ra đời rồi. Cha tạo ra con từ phòng thí nghiệm với ý đồ phục hưng vinh quang của gia tộc. Con thì thông minh đến mức coi mạng người như cỏ rác. Đứa thì có xu hướng loạn luân. Và cả hai đứa rất vui lòng đem cha của mình đi thử nghiệm virus. Quả là cực phẩm. Tất nhiên những gia đình cực phẩm nói trên chỉ là thiểu số trong cả game lẫn ngoài đời thật. Bởi vì cho dù như thế nào đi chăng nữa thì gia đình vẫn là hai từ thiêng liêng, nơi mà chúng ta sẽ tìm về sau một ngày dài mệt mỏi với biết bao bộn bề lo toan trong cuộc sống hàng ngày. Là nơi sẵn sàng dang rộng vòng tay để ôm lấy những đứa con lạc lối trên đường đời đầy sóng gió. Có thể thi thoảng mọi người sẽ cảm thấy chán nản, mệt mỏi hay thậm chí là trở nên nóng giận với những thành viên trong gia đình. Không vì chuyện này thì cũng vì chuyện khác. Không lớn tiếng với anh chị em trong nhà thì cũng cãi nhau với cha mẹ. Ai rồi cũng sẽ một lúc như vậy cả. Nhưng nói chung thì đó chỉ là những cảm xúc nhất thời mà mỗi chúng ta đều phải trải qua với áp lực của cuộc sống đầy vất vả. Để là gia đình của nhau, có kiếp này chưa chắc đã có kiếp sau. Thế nên hãy trân trọng và đừng làm những điều gì ngu ngốc đến mức không thể cứu vãn để rồi sau này phải cảm thấy hối tiếc bạn nha.